gặp Bảo trong ngày đầu tuần ngày hôm nay. Cảm ơn Chí, lâu rồi anh em mình có gặp nhau. Hôm nay hai anh em mình chọn một cái tông nền màu xanh rực rỡ quá, và kỳ vọng tuần này để y chang như cái nền màu xanh của anh em mình. Chí ạ. Hôm nay anh em mình sẽ chia sẻ về thị trường thứ nhất là trong 11 tháng đầu năm, cũng như là cái câu chuyện triển vọng 2025 để mình có thể kỳ vọng là năm sau sẽ xanh mướt giống như kỳ vọng. Chí cũng trao đổi tổng kết một chút về 11 tháng đầu năm để cho quý nhà đầu tư có thể thấy một bức tranh vĩ mô nó rõ ràng hơn. Đầu tiên là về câu chuyện của GDP, thì 9 tháng đầu năm 2024 thì mình tăng trưởng là 6,82%. Thì cái con số này đặc biệt là xin nhấn mạnh với quý nhà đầu tư là một con số rất là cao ở khu vực Đông Nam Á. Mình đang đứng nhất, và cái này là một cái điều phản ánh là cái nền kinh tế mình nó có một sức phục hồi mạnh trong năm 2024. Nếu mà một quý nhà đầu tư có theo dõi những cái báo đài liên quan tới Thái Lan, Indo, Malai thì có vẻ là một số người dân ở những cái khu vực này có vẻ cũng khá là ganh tị với cái tăng trưởng GDP bất ngờ ở Việt Nam. Đặc biệt là trong quý 3 mình đạt tới mức tăng trưởng GDP là phải 7,4%, gần như đỉnh lịch sử luôn á. Lịch sử mình đâu đó khoảng tầm gần 8. Mình quý 3 vừa rồi mình gần đạt được lịch sử trong tăng trưởng về GDP luôn. Thì chắc là điều này cũng phản ánh một phần giúp cho dòng tiền mình thì cũng có một phục hồi một tí trong giai đoạn vừa rồi. Còn riêng về cái số xuất nhập khẩu thì xuất nhập khẩu về Việt Nam mình cũng có một sự quay đầu, khi mà tính tới khoảng giữa tháng 11 á, thì cái con số mà tổng giá trị xuất nhập khẩu là khoảng 681 tỷ, tương ứng với mức tăng là khoảng 16%. Thì mình cũng thấy là hiện tại bây giờ thì mặc dù là cái nền kinh tế thế giới vẫn còn đang gặp nhiều vấn đề, tuy nhiên thì liên tục trong những một năm gần đây, nếu mà mọi người thấy thì các thành viên lãnh đạo ban chính phủ đã có rất là nhiều hiệp định song phương với hàng loạt quốc gia trên thế giới. Và mọi người có thể tưởng tượng là hiện tại bây giờ Việt Nam là quốc gia duy nhất trên thế giới đang có thỏa thuận song phương với 3 quốc gia mà có vẻ là mặc dù là họ cơm không lành canh không ngọt là Mỹ, Trung Quốc và Nga, thì Việt Nam mình là đơn vị duy nhất có thể là kết nối được câu chuyện này. Và thậm chí là người ta đang kỳ vọng là Việt Nam mình sẽ tiếp tục có những cái thỏa thuận song phương thời gian tới để tiếp tục thúc đẩy các hoạt động xuất nhập khẩu. Vì Việt Nam mình là được đánh giá là một trong những cái nền kinh tế thị trường và có cái hoạt động xuất nhập khẩu cao nhất thế giới, thì việc mà tăng trưởng liên tục xuất nhập khẩu sẽ giúp cho cái GDP mình sẽ tăng trưởng kỳ vọng tiếp tục nhanh trong thời gian sắp tới. Thì một cái câu chuyện cũng dẫn qua một chút là những cái vấn đề liên quan tới cái chuyện cao tốc Bắc Nam. Ví dụ như chắc là Bảo cũng hay thường theo dõi về cái dự án này nha. Càng rất mong chờ là dự án này được đi vào là thực hiện. Nếu mà cao tốc này được hình thành thì khả năng là sẽ đóng góp cho tăng trưởng GDP mỗi năm là khoảng 0,8 tới 1%. Thì đây là một con số rất là cao. Như là cái phần bức tranh vĩ mô thì Chí cũng có nói sơ nét. Thì dưới góc nhìn của một giám đốc chi nhánh thì không biết là Bảo có chia sẻ một chút về góc nhìn thị trường trong 11 tháng đầu năm. Về thị trường VN-Index của mình trong 11 tháng đầu năm á, thì có một số vài cái thống kê rất thú vị. Đó là thứ nhất đó là về vấn đề là tài khoản mở mới. Thì trong năm 2024 mình á, thì mình mở đó là được 1,7 triệu tài khoản, nâng số lượng tài khoản mà mình tham gia nhà đầu tư là lên tới 9 triệu tài khoản. Số liệu thứ hai là số liệu về vấn đề là dư nợ margin. Có nghĩa là mọi người thấy là trong năm nay là có một cái thông tin là dư nợ margin lịch sử, đó là 235.000 tỷ. Và con số này thông thường thì khi mà có những con số như vậy thì thị trường mình sẽ biến động một cách rất là mạnh. Nhưng mà năm nay thì mình thấy là là mặc dù là con số là đạt là đỉnh lịch sử, tuy nhiên là dư địa cho vay của các công ty chứng khoán còn lại nó cũng còn tương đương, nó còn tầm 270.000 tỷ. Thì như vậy là thị trường mình đang là cũng là các công ty chứng khoán đang chuẩn bị sẵn một nguồn lực để mà cho một cái câu chuyện dài hạn về thị trường khi mà thanh khoản thị trường nó tăng trở lại trong những năm tới. Câu chuyện thứ ba là gì, là mọi người thấy là gì, là vấn đề là yếu tố nước ngoài bán ròng. Thì chưa có năm nào mà nước ngoài bán ròng nhiều như năm nay. Thống kê thì 11 tháng đầu năm thì mình bán ròng đó gần 90.000 tỷ. Thì đây cũng là một cái tích cực đóng góp cho thanh khoản thị trường trong năm nay. Thì năm 2021 thanh khoản của mình nó là khoảng 21,6 ngàn tỷ, 2022 là thanh khoản mình đó 17.000 tỷ, 2023 thì đó thị trường một thanh khoản mình khoảng tầm 15.000 tỷ. Nhưng 11 tháng đầu năm của 2024 thì thanh khoản mình đã 17.600 tỷ. Thanh khoản của mình đã quay trở lại và đã nhiều hơn và đâu đã tiếp cận lại cái vùng đỉnh cũ là 2021. Về chỉ số VN-Index của mình thì năm nay là mình có 3 lần tạo đáy. Tháng 1 đó là mình giảm về 1.165 điểm. Tháng 8 thì mình giảm về 1.185 điểm, và đầu tháng 11 vừa rồi thì mình giảm về là 1.197 điểm. Thì ba cái đáy này đáy sau luôn cao đáy trước. Và
Mở cửa đầu năm á, là VN-Index của mình là mở cửa là 1.130 điểm, và tới ngày nay này thì VN-Index của mình đóng cửa là khoảng 1.270 điểm. Thì nếu mà xét về gọi là tăng trưởng á, thì chỉ số mình tăng 10% đấy. Nhưng mà với quan điểm của mình là một nhà đầu tư và một chuyên gia, thì mình thấy là thị trường VN-Index của mình đang trong giai đoạn sideways up và đang tạo một cái trend, là trend đang đi lên theo hướng 45 độ. Năm 2024. Cảm ơn phần chia sẻ của Bảo vừa rồi. Mọi người cũng thấy là những cái phần chia sẻ nó cũng rất là sát sườn đối với thị trường trong năm 2024. Thì không biết là Bảo đánh giá như thế nào về thị trường 2025? Để trước khi đánh giá thì anh Chí cập nhật về vĩ mô của 2024 rồi, thì anh Chí có thể chia sẻ gọi là những thông tin vĩ mô tích cực và mà có thể là ảnh hưởng và đóng góp đến thị trường chứng khoán năm 2025, hoặc là những cơ hội đầu tư, thì mời anh Chí có thể chia sẻ thêm về điều đó. Vì về đầu tiên là mình nói chuyện về cơ hội và thách thức, thì đầu tiên chắc là nói một chút về thách thức trước cho nó hơi khó khăn, sau đó mình mở ra cơ hội thì nó tích cực hơn. Thì đầu tiên là về thách thức của năm 2025, thì có vẻ thách thức đó chủ yếu đến từ thế giới nhiều hơn là ở Việt Nam. Vì Việt Nam mình qua một cái giai đoạn mà tái cấu trúc từ cuối năm 2022 thì bắt đầu là nền kinh tế bắt đầu vô pha ổn định hơn và đang có trong một cái trend phục hồi. Tuy nhiên thì thế giới thì lại đang có rất là nhiều thách thức về biến số toàn cầu, là đặc biệt là mọi người thấy thì chỉ trong vòng khoảng một tháng gần đây liên quan đến bầu cử tổng thống Mỹ mà sóng gió trên thị trường nó bắt đầu nó rất là lớn và tạo ra những cái câu chuyện nó rất là bất ngờ đối với rất là nhiều nhà đầu tư. Gần nhất thì liên quan đến Hàn Quốc anh Chí này. Thì đây chỉ là một trong những góc độ sắp tới thôi. Hiện tại bây giờ thì cái cuộc chiến Nga-Ukraine kéo dài 3 năm thì mọi người cũng thấy là mới có bầu cử tổng thống xong mà cũng đã muốn ngã ngũ, khi mà bên phe Ukraine cũng đã thấy trước cái khả năng là thất bại và sẽ chấp nhận một cái cuộc khả năng là thương thảo trong tương lai. Thì đây là những cái câu chuyện mà liên quan tới một chút về chính trị. Còn về con số liên quan tới tài chính một chút, thì những cái vấn đề liên quan tới tiền tệ chẳng hạn, thì khả năng là với cái áp lực mà áp thuế liên tục của Mỹ thì khả năng lạm phát thế giới sẽ duy trì ở mức cao. Thì khi mà cái vấn đề lạm phát duy trì ở mức cao thì khả năng là Fed sẽ giảm lãi suất chậm hơn so với cái kỳ vọng nếu mà khi mà châm lên rồi. Thì đây là một vấn đề tạo áp lực tỷ giá chung lên toàn cầu, cũng không phải một mình Việt Nam mà sẽ là trên toàn thế giới. Thì điều này sẽ tạo áp lực khiến cho cái khả năng giảm lãi suất của Việt Nam mình nó sẽ thấp lại. Tại vì với cái áp lực tỷ giá mọi người thấy là liên tục trong giai đoạn vừa rồi USD Index lên tới ngưỡng 107 điểm thì nó tạo áp lực sóng gió rất là lớn lên thị trường ngoại hối trên toàn thế giới. Hiện tại bây giờ là nhà đầu tư đang kỳ vọng là đừng có tăng lãi suất, nếu là được rồi thì còn giảm, thì càng tốt, mà hy vọng là đừng có tăng. Thì với cái mức lãi suất hiện tại của mình thật ra cũng đã ở mức thấp chứ cũng không phải đến mức cao. Nếu mà nhà đầu tư quan sát cái biểu đồ lãi suất của giai đoạn mà khoảng cách đây 10-15 năm á, rồi sẽ thấy là những cái lãi vay mà khoảng 13-14-15% á, thì ở thời điểm hiện tại lãi vay khoảng đâu đó có thể quanh khoảng 10%, là một mức là tương đối là hợp lý rồi, chứ cũng không phải là cái mức cao như giai đoạn trước. Còn về tăng trưởng GDP năm nay của mình là kỳ vọng khoảng 7%, và năm sau hiện tại chính phủ đặt ra mục tiêu ban đầu là khoảng 6,5-7%, nhưng sẽ nỗ lực lên tới mức khoảng 7-7,5%. Nhưng mà Thủ tướng Phạm Minh Chính thì còn ra một cái kỳ vọng là sẽ tăng 8%. Thì đây là một cái thách thức cũng lớn. Nhưng mà mọi người tưởng tượng là hiện tại bây giờ thì không có nhiều cơ hội của Việt Nam để chuyển từ một quốc gia mà thu nhập trung bình sang thu nhập cao nếu mà mình tăng trưởng chậm. Tại vì chỉ hiện tại bây giờ dân số mình cũng vẫn còn đang duy trì mức tăng, nhưng mà dân số đang có cái xu hướng tăng chậm lại. Thì để điều kiện cần để mà Việt Nam mình có thể đạt một quốc gia thu nhập cao á, tức là tăng trưởng GDP phải đẩy liên tục, thì những cái tuyến đường cao tốc, những câu chuyện liên quan thúc đẩy xuất nhập khẩu là những cái con đường khả dĩ nhất, và phát triển AI thì là những câu chuyện mà khả dĩ nhất để có thể thúc đẩy cái tăng trưởng GDP mình có thể vượt bậc trong thời gian sắp tới như là chính phủ kỳ vọng. Cũng như cái câu chuyện mà GDP, bên cạnh GDP thì chỉ số giá tiêu dùng của mình hiện tại chính phủ cũng kiểm soát rất là tốt trong năm nay, và những cái mức con số nhìn chung là nó không bị sốc, và nó tạo một cái xu hướng là sắp tới mình vẫn có thể thúc đẩy tiếp cái lực cầu tiêu dùng và đầu tư công để có thể thúc đẩy tiếp những cái hoạt động mà liên quan đến nền kinh tế. Về chứng khoán Việt Nam thì một cái câu chuyện rất đặc biệt cũng trao đổi với mọi người. Thì như mọi người thấy thì trong tuần vừa rồi thì có một câu chuyện liên quan tới một cái hội thảo ở Bloomberg thì cũng có trao đổi về vấn đề nâng hạn. Thì vấn đề nâng hạn thì là một vấn đề không những là thế giới quan tâm mà Việt Nam rất quan tâm, khi mà liên tiếp các bộ ngành thì cũng có trao đổi, như đại diện Ủy ban chứng khoán cũng như là
tổng giám đốc của trung tâm lưu ký cũng đã có những cái trao đổi về những cái giải pháp liên quan tới cải thiện luật liên quan đến vấn đề này. Thì hiện tại bây giờ thì riêng về refunding thì Việt Nam mình đã bắt đầu có luật rồi, triển khai rồi, và một số công ty chứng khoán đặc biệt là có quan hệ với quỹ đầu tư nước ngoài lớn thì cũng đã bắt đầu triển khai. Thì bây giờ mình chỉ còn đang vướng với cái việc mà bù trừ thanh toán thôi, thì nó có liên quan tới cái trung tâm hỗ trợ bù trừ. Thì Việt Nam mình đang cải thiện những cái luật này, thì nếu mà nhanh thì kỳ vọng là nửa đầu năm 2025 thì sớm thông qua, thì khả năng nâng hạn của Việt Nam mình trong năm 2025 là hiện hữu. Nó cao. Thì nếu mà nâng hạn thì không biết Bảo kỳ vọng gì về thị trường không? Cái này thì gần như là nhà đầu tư nào cũng quan tâm cái câu hỏi này hết. Thì nhìn chung là khi nâng hạn như vậy thì cái nhóm đầu tiên sẽ là nhóm mà công ty chứng khoán này. Công ty chứng khoán sẽ là nhóm mà hưởng lợi đầu tiên khi mà liên quan đến câu chuyện mà thị trường nâng hạn. Tiếp theo đó sẽ nhóm tài chính, là những nhóm có thể huy động vốn được những tổ chức lớn, quỹ nước ngoài và thị trường Việt Nam. Và bên cạnh đó là gì, là mình có nhiều cái dư địa để mình huy động vốn khi mà mình được nâng hạn, thì điều đó là đóng góp cho vấn đề là sự tăng trưởng bền vững của thị trường mình trong tương lai. Và như vậy là chỉ số 1.500 chắc không còn xa xôi nữa đâu. Thì bên cạnh đấy thì quan điểm của Bảo về triển vọng 2025 về thị trường chứng khoán thì như mọi người có thể thấy là chính phủ mình đang rất quyết tâm đặt mục tiêu về phát triển thị trường chứng khoán. Như điển hình như là 2025 thì mình phải hoàn thành được 9 triệu tài khoản, 9 triệu tài khoản tham gia thị trường, và 2030 là mình nâng lên là mục tiêu là 11 triệu tài khoản. Tuy nhiên thì con số này thì theo Bảo nghĩ là mình sẽ vượt, bởi vì hiện tại bây giờ mình đang là 9 triệu tài khoản rồi, đến 2030 có thể tới 15-16 triệu tài khoản. Mục tiêu thứ hai của chính phủ là gì, là đến 2025 là vốn hóa của thị trường chứng khoán Việt Nam mình phải bằng GDP, và đến 2030 là mình phải là bằng hơn là 120% GDP của nền kinh tế Việt Nam. Thì đó cho thấy là gì, là chính phủ đang rất kỳ vọng, là mục tiêu là muốn là thị trường phát triển. Ý thứ ba là gì, là mình đang thay đổi lại cái cách vận hành và cách quản trị theo cái chỉ số là ESG, là để làm sao để mình nâng tầm quản trị của mình của doanh nghiệp và sự phát triển bền vững. Và cái cuối cùng là cái mà anh Chí vừa chia sẻ là gì, là câu chuyện là kỳ vọng nâng hạn. Và những gì anh chia sẻ là chính phủ cộng với lại các ban ngành đang là rất là xúc tiến, cũng như là trao đổi liên tục với các tổ chức trên thế giới để mình hoàn thiện trong vấn đề khung pháp lý để mình tiến đến câu chuyện nâng hạn vào năm sau. Và mình thấy rõ ràng là gì, là gần như chúng ta là có chính phủ này và các bộ ngành, và gần như là nhiều tổ chức cũng đang là tập trung nguồn lực để mà phát triển thị trường chứng khoán. Nên là năm 2025 sẽ là năm bản nề để cho cái sự bùng nổ của thị trường của chứng khoán của mình. Thì bên cạnh đó thì đó là sự về ngành nghề, nhưng mà rất nhiều nhà đầu tư quan tâm là gì, nếu như vậy rồi thì ngoài ngành chứng khoán ra, ngoài ngành tài chính ra thì chắc sẽ có nhiều ngành nghề hoặc là có nhiều thông tin về cổ phiếu ở đấy mà hưởng lợi vào năm sau 2025. Thì anh Chí có thể chia sẻ thêm về chi tiết thêm về cái góc nhìn của anh về cơ hội những ngành nghề đầu tư vào năm sau được không? Thì cái như là hai ngành hot mà Bảo vừa chia sẻ thì Chí cũng không phải trao đổi thêm. Thì một số cái ngành nghề khác mà hiện tại cũng đang có một sức hút nhất định, và thậm chí là sức hút trên báo đài trong tuần vừa rồi. Thì đầu tiên là ngành công nghệ, chắc là ngành hot nhất. Khi mà Nvidia thì tiếp tục tổng giám đốc tiếp tục đi qua lần thứ hai rồi đấy. Thì mọi người tưởng tượng là với cái câu chuyện mà Nvidia thì là một câu chuyện rất là đặc biệt, vì hiện tại bây giờ thì trung tâm AI mà của Nvidia trên thế giới chỉ có hai quốc gia thôi. Thứ nhất là Mỹ, thứ hai Đài Loan là quốc gia của tổng giám đốc. Thì mọi người thấy là cái quốc gia thứ ba là Việt Nam, một cái điều rất là bất ngờ đối với giới công nghệ. Và vừa rồi hình như là bên đó là mới mua lại công ty gì Việt Nam nhỉ? Vinbrand. Thì đây là một trong những cái rất là tự hào của Việt Nam, khi mà Vinbrand là một cái tổ chức ban đầu sáng lập của bác Phạm Nhật Vượng, thì mục tiêu là muốn xây dựng một cái trung tâm hay trên Việt Nam. Và hiện tại bây giờ thì việc mà partner với lại đối tác rất là nổi tiếng này thì là một cái sự kiểm chứng với cái việc mà xuống chuyển dịch của công nghệ. Tại hiện tại bây giờ thì rất nhiều cái tổ chức cũng đang đánh giá là Việt Nam mình đang có sự chuyển dịch rất là tốt về công nghệ. Không phải chỉ một mình Nvidia, mà bên cạnh đó thì Apple thì cũng đang chuyển một phần hệ sinh thái Apple đang qua Việt Nam, và điều này kéo theo một số công ty con nổi tiếng như Foxconn này cũng đi qua theo Apple qua Việt Nam. Đúng rồi.
thì đây một lĩnh vực công nghệ sẽ một lĩnh vực nó sẽ tiếp tục hot trong thời gian sắp tới, và những cái mã đầu ngành như FPT sẽ tiếp tục kỳ vọng có thể là điểm nóng trong năm 2025. Ngoài ra thì ngành vật liệu xây dựng giống như hồi nãy cái đường cao tốc mà Chí có trao đổi với Bảo thì cũng là một cái ngành hot, vì ngành vật liệu xây dựng những cái mã cổ phiếu như Hòa Phát chẳng hạn thì có thể kỳ vọng những câu chuyện mà thứ nhất là về phục hồi cái bất động sản, thứ hai là về cái câu chuyện mà đường cao tốc, tại vì cái công nghệ mà nếu mà làm hết nguyên một cái đường cao tốc thì đảm bảo là cái mức doanh thu của cái phần mà của những cái doanh nghiệp cung cấp vật liệu xây dựng sẽ rất là khủng khiếp. Thì điều này sẽ giúp cho những cái hoạt động nhóm này nó sẽ có sự cải thiện nhất định. Bên cạnh đó thì chắc là nhóm bán lẻ cũng là một nhóm đặc biệt, sau một cái giai đoạn mà nền kinh tế quá khó khăn năm 2022-2023 kéo theo là nhóm bán lẻ khó khăn, thì khả năng giai đoạn sắp tới thì sẽ một lực hầu nhất định về lực cầu tiêu dùng, giúp cho cái hoạt động này nó tiềm năng hơn. Bên cạnh đó thì nhóm ngành vận tải biển cũng là một nhóm ngành cũng khá là đặc biệt, khi mà tăng cường xuất nhập khẩu liên tục thì cái việc mà nhu cầu logistics nó sẽ gia tăng rất là nhanh, và điều này sẽ giúp cho cái nhóm ngành vận tải biển cũng có sự cải thiện. Và nhóm ngành cuối cùng mà Chí cũng muốn trao đổi là nhóm ngành bất động sản khu nghiệp, tại vì xu hướng dòng tiền FDI vẫn kỳ vọng sẽ tiếp tục đổ vào Việt Nam, khi mà liên tục Việt Nam mình có những hiệp định song phương đa phương với lại rất nhiều cái tổ chức quốc gia trong giai đoạn vừa rồi, thì sẽ kéo theo rất nhiều bạn khủng long ở trên thế giới về đầu tư ở Việt Nam. Cảm ơn chị. Để mà nói sâu hơn thì anh Chí phải chia sẻ thêm một chút xíu về ngành vận tải biển đi, liên quan đến vấn đề là Mỹ săn thuế lên các nước khác mà chưa có Việt Nam. Thì có một luồng tin nói rằng là bên Mỹ nó sẽ nhân cơ hội đó là trước khi mà bán thuế nó sẽ nhập khẩu rất nhiều để nhập khẩu giá rẻ, sau khi thuế rồi nhập khẩu là giá sẽ cao mà. Thì anh Chí thấy quan điểm của anh Chí như thế nào về cái ý kiến này? Thứ nhất là về mọi người nhìn lại cái bức tranh là 3 nước vừa gần nhất mà đang bị đánh thuế, thì 3 nước gần nhất mà bị đánh thuế là có Trung Quốc, Canada và Mexico, là 3 trong 5 quốc gia mà Mỹ nhập siêu nhiều nhất. Thì 3 quốc gia này đều bị đánh thuế. Tuy nhiên nếu mọi người quan sát thì thứ nhất, Mexico là quốc gia thường xuyên nhập cư người vô Mỹ, thì đồng chí Trump thì không thích. Canada thì thủ tướng Canada thì lại có những cái thông tin đầu năm 2024 thì cho một cái view tiêu cực về Trump, nên Trump cũng không thích. Thì đây là một trong những cái vấn đề khiến cho những quốc gia này bị đánh thuế, bên cạnh một cái quốc gia rất thường bị đánh thuế là Trung Quốc. Thì chỉ còn 2 quốc gia nữa là trong top 5 là Việt Nam và Đức là hiện tại vẫn chưa bị đánh thuế. Tuy nhiên thì ít nhất là về quan hệ của Việt Nam mình với lại tổng thống Trump thì đang tốt, vì Trump đã có những hoạt động kinh doanh ở Việt Nam trong khoảng tầm quý vừa rồi. Nếu mà các nhà đầu tư theo dõi thì cũng sẽ thấy là bác Đặng Thành Tâm của Kinh Bắc thì cũng đã có một bức ảnh chụp chung với lại tổng thống Trump. Thì đây cũng là một cái kỳ vọng sẽ giúp cho Việt Nam mình thì nếu bị đánh thuế cũng sẽ ở một mức nào đấy nó phù hợp hơn so với một số quốc gia khác, để tạo một lợi thế cạnh tranh lớn của Việt Nam. Qua những gì mà nãy giờ anh em chia sẻ thì anh Chí có lời khuyên gì cho nhà đầu tư vào năm 2025 không? Thì mọi người cũng thấy thì phần phía sau phần background thì màu xanh lá cây, vì năm 2025 thì theo chủ đề của mình cũng kỳ vọng là năm 2025 sẽ là một năm bứt tốc của thị trường chứng khoán Việt Nam, khi mà cái câu chuyện nâng hạn sẽ là một câu chuyện mà một chất xúc tác rất là lớn đối với thị trường. Thống kê thì 5 thị trường gần nhất khi mà thời điểm mà FTSE FTSE mà nâng hạn thì đều là những năm tăng điểm tốt, thì chúng tôi cũng kỳ vọng là năm sau nếu Việt Nam được nâng hạn thì sẽ là một năm rất là tốt, và có một sự thúc đẩy tại giá cổ phiếu tại rất là nhiều mã, cũng như thúc đẩy về thanh khoản thị trường. Nên năm sau thì chúng tôi kỳ vọng nhà đầu tư có thể tận dụng những cái cơ hội đặc biệt trong cái sóng tăng kỳ vọng này để có thể chọn cho mình một danh mục đầu tư hiệu quả. Bạn cũng đồng quan điểm với anh Chí là sang năm thì chứng khoán Việt Nam cũng sẽ là giống như màu này rất là tốt. Thì quý nhà đầu tư có thể là đây là thời điểm cuối năm thì chúng ta hãy dành thời gian để đọc những báo cáo phân tích của Mirae Asset về nhóm ngành nghề. Từ đó chúng ta sẽ lựa chọn là những cổ phiếu mà đang là có triển vọng nhưng mà giá trị đang làm dưới sổ sách, thì giá cổ phiếu đang nằm dưới giá trị sổ sách. Đây là cơ hội để cho mọi người, để cho nhà đầu tư có thể là tham gia và mua vào tích lũy trong giai đoạn hiện tại để đón chờ cái sóng lưng hạn vào năm sau. Xin cảm ơn. Cảm ơn Bảo.